biết rằng mai kia đôi người đôi ngả, tôi xin anh đừng buồn. Chúng ta chung đời lính chiến phong sương, quê nhà với muôn phương. Đường trần dù trong gai ta đi vì lý tưởng, đi xây mộng cho đời, quên đi vàn sâu nhớ. Ta cũng mơ ước ngày về thăm đất mẹ, đẹp tình yêu mến. Xin chào tất cả các bác đã quay trở lại kênh Đặng Tín Audio ngày hôm nay nhá. Và vừa rồi mới nghe cái chất âm em test tiếng nhạc rồi. Thì ngày hôm nay em Đặng Tín Audio xin cảm ơn hai bác, một bác ở Linh Bình, một bác ở Nam Định đã chốt ngay bộ combo em đang khuyến mãi giá sốc cho các bác với 129 này, và sẽ test nhanh và lên đường lắp luôn cho hai bác nhá. Và thực sự các bác chỉ còn 3 combo thôi, bác nào có nhu cầu muốn sử dụng combo này chơi trong dịp 29 thì nhanh tay. Với mức giá em đang khuyến mãi với các bác là sốc nhất từ trước nay. Với một dòng sản phẩm hàng chính hãng đồng bộ của EDC, một combo gia đình rất cao cấp của EDC và mức giá nó quá là tốt luôn. Thì giới thiệu lại combo bác nhá. Thì đầu tiên đây là một đôi loa full bass 30 của EDC, cấu hình là một bass 30 và một chép kèn. Dòng này thì em lắp quá nhiều rồi, dòng loa full của EDC cực kỳ hay luôn và rất là đẹp luôn. Thì với cấu hình này em kết hợp các hẳn một chiếc xúc điện bass 40 khủng của EDC luôn. Xúc điện bass 40 của EDC bác nhìn này, rất là chất luôn. Tất cả hàng đồng bộ chính hãng EDC hết. Và cho bông chim ngưỡng cho em 5 thiết bị dàn máy cao cấp. Các bác ơi, anh em vào hoan thì cho mình like, bác thấy combo đẹp chất lượng, ủng hộ cho Đặng Tín Sông Lai nhá. Anh em mỗi bác bỏ vài giây các bác ủng hộ cho mình like nào. Thì với combo 5 thiết bị dàn máy ngày hôm nay đây, đây có thể nói những thiết bị cao cấp nhất hiện nay của EDC rồi. Đầu tiên các bác là một chiếc đẩy ETC DKA 800 8 kênh phiên bản màn hình nhá, mạch CH. Thiết bị thứ hai là một chiếc quản lý nguồn ETC D10 và cắm tất cả bộ thiết bị vào đây. Và bên trong con chiếc quản lý nguồn này có lọc nguồn luôn, cực kỳ đẳng cấp luôn. Thiết bị thứ ba là một chiếc vang cơ lai số, có thể nói là đời mới nhất và cao cấp nhất hiện nay luôn. Một dòng vang cơ lai số kèm nọc xì luôn, echo thì vật riêng biệt, dễ chỉnh, chống hú cực kỳ tốt rồi. Và bên trong con vang này đã có một chiếc nọc xì rồi. Đấy, anh em biết là phiên bản vang cao cấp nhất luôn, rất là đẹp. Thiết bị thứ tư là chiếc máy lưng tiếng EDC MK 2000 không thể thiếu rồi. Bản EDC bản lưng tiếng cao cấp, cổng quang Bluetooth, có IC giải mã. Và thiết bị thứ năm trên cùng có thể thấy là một bộ mic không dây, có thể nói là đẳng cấp nhất thời hiện tại, một bộ mic bóng đèn. Anh em nhìn với combo em cao cấp nhất, em ghép cho anh em cả một mic bóng đèn, anh em biết rồi. Và với mức giá thì các bác biết rồi, nó quá sốc luôn. Một bộ mic bóng đèn cao cấp của EDC DXM30. Combo 5 thiết bị dàn máy chính hãng đồng bộ, một loa full là 6 và một chiếc xúc điện là 7 món tất cả nhá. Tất cả hàng đồng bộ chính hãng bảo hành 1 năm. Và với combo này đây, test nhanh lên đường lắp luôn các bác đây. Và hiện tại em nhắc lại chỉ có đúng 3 bộ cho 3 bác nào nhanh tay muốn chơi trong dịch 2/9 này nhá. Với mức giá em khuyến mãi chỉ có 17.800.000, 17.800.000. Em miễn phí lắp đặt trong bán kính 300 km. Bao từ Nghệ An hất ra cái alo cho Đặng Tín nhá. Em sẽ lắp đặt tại nhà miễn phí luôn. 17.800.000. Thực sự một combo chưa từng có trên thị trường với mức giá như này. Anh em nào có nhu cầu thì nhanh tay. 17.800.000 chọn bộ tất cả các thiết bị đồng bộ cao cấp của EDC, 5 thiết bị sửa máy, một loa full là 6 và một chiếc xúc điện bass 40 là 7 món tất cả. Em miễn phí lắp đặt tại nhà, anh em vừa nghe chất âm của tiếng nhạc rồi. Giờ em sẽ tiếp bác nghe chất âm của tiếng mic nhá. 17.800.000 và cơ hội chỉ còn 3 bác là nhanh tay nhá. Anh em nào có nhu cầu muốn sử dụng combo này thì nhanh tay. Alo ngay cho em Đặng Tín nhá. Đấy, em sẽ lắp tại nhà miễn phí, không lấy thêm bất kỳ đồng nào cả. Rồi bây giờ cùng nghe qua chất âm tiếng mic, em sẽ tiếp bác nghe tiếng mic của combo đồng bộ cao cấp EDC 17.800.000 đang khuyến mãi sốc này nhá. Đất bạc màu và vai áo em bạc thêm, trắng mưa trên đồng, mưa răng nối nhỏ em về. Đất cùng ta trải bao nắng bao ngày mưa, đất ôm trọn kiếp người, mảnh đất quê hương ta. Đâu đó
vỗ sóng gọi ta hát.